Chấp hành nghiêm quy định của Bộ Quốc phòng và Quân khu 9, ngày 5 tháng 3, đơn vị Trung đoàn 2 Sư đoàn 8 đóng quân tại xã Kim Sơn, tỉnh Đồng Tháp, phối hợp với các ban chỉ huy phòng thủ khu vực tỉnh Vĩnh Long, tiếp nhận gần 400 chiến sĩ mới nhập ngũ năm 2026, đảm bảo nhanh, gọn, an toàn tuyệt đối. Theo đó, ngay sau khi tiếp nhận, các đơn vị trong trung đoàn đã tổ chức gặp gỡ, nắm bắt tư tưởng, động viên và hướng dẫn chiến sĩ mới nhanh chóng hòa nhập với môi trường quân ngũ. Qua đó giúp chiến sĩ mới an tâm tư tưởng, phấn khởi học tập, rèn luyện. Theo đánh giá của sư đoàn, chất lượng chiến sĩ mới năm nay được nâng lên rõ rệt cả về chính trị, văn hóa và sức khỏe. Với số lượng đảng viên và trình độ cử nhân chiếm tỷ lệ cao, đây là nguồn nhân lực quan trọng giúp sư đoàn nâng cao sức mạnh chiến đấu ngay từ cơ sở. Cũng trong dịp này, đơn vị Trung đoàn 9 Sư đoàn 8 đóng quân tại phường Mỹ Ngãi, tỉnh Đồng Tháp, tiếp nhận hơn 800 chiến sĩ mới từ các ban chỉ huy phòng thủ khu vực 2 tỉnh Vĩnh Long và Đồng Tháp về huấn luyện và xây dựng đơn vị.